Thân trở về lắng nghe hơi thở của mình và mang tâm về lại trọn vẹn với thân trong giây phút hiện tại, bây giờ và đây. Assise, confortable, redressée, relâchée, ramener notre corps, notre esprit et notre souffle en ce moment même, à l'instant, maintenant et ici. Kính thưa toàn thể đại chúng, hôm nay chúng ta đang ở trong ngày thứ nhất của khóa thanh lọc thân tâm. Và chiều hôm nay thì mình sẽ nói đến cái nguyên tắc số 3 là nguyên tắc căn bản nhất của vũ trụ, ứng dụng vào trong chương trình thanh lọc của mình và trong đời sống hàng ngày. Nous sommes dans l'après-midi du premier jour de notre retraite et nous allons étudier le principe numéro 3, une loi universelle que nous allons appliquer dans notre retraite. Vậy thì toàn thể vũ trụ này được hình thành từ một biển năng lượng, và những cái năng lượng này nó được biểu hiện qua cái dạng sóng, và tất cả chúng ta ai cũng học ở vật lý học lớp 6, lớp 7 rồi. Và những cái dạng sóng năng lượng này thì khi nó di chuyển trong không gian, nó sẽ theo luật vũ trụ là lực hấp dẫn cộng hưởng, nó sẽ đi theo từng nhóm một, và cứ như thế càng ngày nó càng nhiều hơn, dày đặc hơn, thì nó sẽ tạo ra những cái sự tương tác va chạm. Donc tout est énergie, tout est vibration dans la nature, et que ces vibrations énergétiques suivent une loi, des ondes ondulatoires dans la nature, et se regroupent par, je dirais, par famille. Et se condensent au fur et à mesure de leur fonctionnement. Thì nó tạo nên cái hiện tượng quang phổ là âm thanh và ánh sáng. Và khi nó tạo ra cái ánh sáng này thì chúng ta gọi là hiện tượng khúc xạ, tức là những tia sáng bị bẻ cong hay là uốn nắn hay là thay đổi cái đường đi. Les vibrations, les ondes, selon leur longueur d'onde, vont donner le spectre chromatographique que vous voyez au tableau. Thì cái này chúng ta cũng đã học trong vật lý học lớp 7 rồi. Vậy thì trong cái trung gian này, để nó biến tới một cái kế tiếp nữa là những cái hạt vật chất. Và chúng ta thấy do các sóng năng lượng này nó tạo các hạt vật chất, thì các hạt vật chất này cũng lơ lửng di chuyển tự do trong không gian với những hạt trung tính, hạt dương tính và hạt âm tính. Donc les ondes se condensent au fur et à mesure, donnent des atomes qui bougent, qui vibrent, qui dans le cosmos. Và theo nguyên tắc của luật vũ trụ thì chúng ta thấy năng lượng vũ trụ không tự sanh ra, không tự mất đi, mà nó chuyển hóa từ trạng thái này sang trạng thái khác một cách liên tục, không ngừng nghỉ. Selon la loi de la conservation, rien ne se perd, rien ne se crée, ils ne font que changer d'état dans la nature. Vậy thì cái sóng năng lượng này nó đã biểu hiện cái nguyên tắc này rất rõ. Nó thay đổi, quý vị thấy là luôn luôn có cái hình dạng tam giác, dù nó là kênh hay đều, nó cũng luôn luôn tạo ra những cái dạng sóng như vậy. Toutes les vibrations suivent ce même schéma
sinusoïdale, hein, avec des parties yang, des parties yin, etc. Ba góc, ba cạnh, ba đỉnh. Et ils ont toujours une forme pyramidale avec 3 centres, 3 angles, 3, le chiffre 3 de la loi universelle. Thì nó thay đổi, nó đi lên, rồi nó đi xuống, nó ở chiều dương, rồi nó xuống chiều âm. Tức là nó cứ liên tục nó thay đổi, đối lập nhau để mà hoàn thiện và bổ túc cho nhau. Vous voyez, ils vibrent et il y a des phases ascendantes, yang, des phases descendantes, yin. Sans cesse, ça bouge, mais ça se conserve. Et pourquoi ces deux phases, en fait, ce sont des phases qui se complètent et qui s'équilibrent pour que ça dure dans la nature. Nó trong cái nguyên tắc của cộng hưởng và hấp dẫn, chúng ta cũng thấy có lúc là nó sẽ hút nhau, có lúc nó sẽ đẩy nhau, cân bằng lại với nhau. Có lúc thì âm với âm hút nhau, dương với dương hút nhau. Có lúc thì âm hút dương, có lúc thì cùng cực hút nhau, khác cực đẩy nhau. Ngược lại, có lúc thì khác cực hút nhau và cùng cực đẩy nhau. Donc dans les phases d'évolution, de changement, il y a des moments où les deux pôles positifs et négatifs s'attirent. Il y a parfois les pôles de même signe se repoussent. Hein, le négatif va repousser le négatif, ou inversement, le positif repousse le négatif. Mais ce sont toujours ces mêmes ondes qui bougent, qui vibrent dans la nature. Liên tục trong vũ trụ là như thế. Do vậy khi mà những cái làn sóng điện từ trường này, những cái sóng năng lượng này nó hình thành nên các cái hạt vật chất, thì chúng ta thấy các hạt vật chất nó cũng di chuyển một cách tự do trong không gian. Sau đó thì nó lại phối hợp với nhau theo nhóm 3, gồm có một hạt trung tính, hạt dương tính và hạt âm tính. Ces vibrations énergétiques évoluent dans l'univers, se condensent pour donner des atomes, mais ces atomes aussi répondent aux lois du chiffre 3 et ils évoluent aussi librement dans le cosmos. Nó tạo nên cái gì? Tạo nên một đơn vị vật chất to hơn, đó là các cái nguyên tử. Donc les ondes se condensent en atomes plus grossiers, déjà plus visibles, plus palpables, plus concentrés. Mà vì một nguyên tử không thể nào tồn tại bền vững lâu dài trong vũ trụ, thành ra nó lại lấy hai nguyên tử giống nhau, đối xứng với nhau để hợp nhất lại thành ra một nguyên tố. Donc deux atomes, un atome ne peut pas exister éternellement, donc il est obligé de s'associer avec, ou de s'associer avec un autre atome de même nature pour exister. Và như vậy thì chúng ta thấy từ thể năng lượng nó đã bắt đầu nó biến thành thể khí. Que les atomes vont se condenser en molécules et les molécules vont se condenser en gaz. Nguyên tố đầu tiên là những khí trơn, gồm có hydro, oxy, nitơ, vân vân. Rồi sau khi mà nó đã phối hợp hai nguyên tử lại với nhau để thành một nguyên tố rồi, thì cái bước kế tiếp nó sẽ bắt đầu nó mời thêm một nguyên tố khác. Donc une fois que les deux atomes se sont associés, ils vont inviter encore un autre atome pour avoir une structure plus stable.
bắt đầu mời một cái nguyên tố khác, tức là sau giai đoạn giống thì đến giai đoạn cát. Tức là bây giờ nó sẽ lấy một cái nguyên tố là hydro, một nguyên tố oxy, là hai nguyên tố khác nhau, nó phối hợp theo nhóm 3, tức là 2 hydro và 1 oxy, để nó tạo ra cái chất liệu đầu tiên của sự sống là nước. Oui, au début, ce sont que des ions simples, soit hydrogène, soit oxygène, soit azote, soit carbone. Et puis, ils s'associent en molécules. Les molécules regroupent deux atomes différents. Exemple, dans le cas de l'eau, nous avons 2 hydrogènes pour un oxygène. Và cái nước này nó không phải nằm một mình đơn lẻ và bền vững trong vũ trụ được, mà nó lại một lần nữa, sau khi nó có cái khác nhau rồi thì bước kế tiếp sẽ là giống nhau. Nó sẽ lấy 6 phân tử nước này kết hợp lại với nhau để trở thành một phân tử nước bền vững trong không gian. Donc la molécule d'eau simple ne peut pas exister non plus, ne peut pas perdurer. Donc elle va se regrouper par 6 pour donner une structure encore plus condensée et encore plus stable pour exister, pour durer dans la nature. Và đó là lý do tại sao nó tạo ra vòng 6. Và trên thực tế thì những cái nước này tồn tại trong không gian dưới dạng hình một trái banh. Nếu như chúng ta có thể thấy được cái trái banh đá của mình, thì trái banh đá của mình nó sẽ có cái dạng của một cái phân tử nước thực sự trong môi trường tự nhiên. Donc dans la nature, l'eau existe sous forme condensée avec plusieurs molécules d'eau reliées entre elles pour former une structure, une boule, former une forme pour donner un volume plus stable qui peut durer et exister dans l'univers. Và ngày nay thì hầu hết chúng ta bị ô nhiễm và cái nước ở bên ngoài thiên nhiên không còn cái cấu tạo đẹp đẽ như vậy nữa. Tuy nhiên tất cả những hành tinh dù là có sự sống hay không có sự sống cũng được cấu tạo bởi cái cấu trúc thế này. Riêng những hành tinh có sự sống thì cái chất liệu nước phải chiếm 2/3 đến 3/4 và phải luôn luôn có cái cấu trúc này. Cette molécule d'eau condensée qui a la forme d'une boule parfaite, c'est l'eau pure qui peut exister dans la nature. Mais à notre époque, l'eau vraiment pure n'existe plus. Mais dans tous les cas, la structure de l'eau est toujours la même, que ce soit sur notre Terre ou dans d'autres planètes, même si la vie existe ou n'existe pas, l'eau existe sous cette forme-là, et que notre planète renferme dans 2 tiers de l'eau, de son volume. Sau khi nó hình thành 6 phân tử nước lại với nhau để tạo thành ra chất liệu sống đầu tiên, thì chúng ta lại thấy nó lại biến từ cái thể khí sang thể lỏng. Tức là càng kết dính lại bao nhiêu, càng tù động bế tắc bao nhiêu thì nó sẽ càng thô dần bấy nhiêu, và nó sẽ nặng dần bấy nhiêu, và nó rớt xuống dần bấy nhiêu. Plus les molécules se rassemblent, plus elles se condensent et elles deviennent de plus en plus grossières, je dirais, par différence au subtil, et elles deviennent de plus en plus visibles, et l'état devient de plus en plus visible. Et ça donne donc l'état liquide des choses. Vậy thì khi nó đã tạo nên nước là chất liệu của sự sống rồi, thì
nó đã sử dụng hết hai nguyên tố là oxy và hydro. Nó đã sử dụng cái giống nhau rồi, thì cái bước kế tiếp là nó sẽ sử dụng cái khác. Vậy thì bây giờ nó sẽ mời một nguyên tố thứ ba vào là nguyên tố carbon. Và bây giờ carbon vào sẽ thay thế vị trí của oxy. Ra thành ra nó cũng là vòng 6. Nó cũng là vòng 6, nhưng giờ nó vào nó thay thế vị trí của oxy, thành ra vòng 6 bây giờ vòng 6 carbon. Donc nous voyons la progression de l'état vibration énergétique, ça se condense en gaz et le gaz se condense en eau. Et cette eau qui a permis la vie, maintenant qu'ils se sont associés de mêmes éléments, ils vont s'associer avec des éléments différents. Donc la molécule d'eau qui est faite d'oxygène et d'hydrogène va inviter un autre atome, qui est l'atome de carbone, pour se condenser encore plus, pour devenir encore plus visible et plus grossier. Đẩy hydro ra, thành ra chúng ta sẽ có cái chất này là chất tinh bột xịt 6H12O6. Donc de cette association avec hydrogène, oxygène et carbone, nous obtenons la molécule simple la molécule de féculent. Vậy thì đây là chất liệu có calorie thô đầu tiên và nó cũng là chất cứng. Donc c'est la molécule qui est solide et qui donne des calories à cet état-là. Chúng ta thấy bây giờ nó rớt xuống tầng thứ tư. Từ năng lượng vũ trụ biến thành các cái khí trơn, oxy, hydro, nitơ, carbon. Sau đó kết hợp lại thành ra chất lỏng là nước. Từ chất lỏng có sự sống nó bắt đầu tạo ra nguồn năng lượng thô là chất tinh bột, chất đường. Chúng ta thấy cứ như thế nó sẽ đi dần xuống cái thô, cái nặng, cái kết dính. Alors, excusez-moi, j'ai dit une erreur de l'état particule à l'état moléculaire, à l'état vibratoire, et puis de l'état vibratoire à l'état moléculaire gazeux, puis l'état moléculaire liquide, puis association de plus en plus d'éléments pour donner un état moléculaire plus important, des solides. Ce n'est pas le féculent, c'est la molécule de glucides, C6H12O6, la première molécule qui donne des calories. Thì một phân tử chất tinh bột không thể tồn tại bền vững và tốt đẹp trong vũ trụ. Thành ra nó phải dùng nhiều phân tử này kết dính lại với nhau thành ra một chuỗi dài. Đó là lý do tại sao công thức của chất tinh bột nó gọi là C6H12O6N lần. Còn cái tên nôm na thông thường của nó là polysaccharide. Donc cette molécule de glucides, même si elle est solide, elle est à l'état solide, elle peut encore se complexifier, se densifier en ajoutant d'autres éléments pour donner des polysaccharides, des polymères. Tinh bột phức hợp. Và đây là lý do tại sao ngày nay khi chúng ta chuyển đổi nó, tinh chế nó thành ra những chất tinh bột đơn giản dễ hấp thụ, thì chúng ta đã gây rối loạn cái chuyển hóa ở bên trong cơ thể mình, và từ đó nó gây đến cái bệnh lý là như vậy. Donc la molécule au départ, la molécule d'amidon, de féculent est un état assez complexe. C'est une molécule assez longue qui se forme naturellement dans la nature, mais nous pour simplifier,
pour faciliter la digestion de ces molécules longues et complexes, nous avons transformé ces molécules de féculents complexes en molécules plus simples, ce qui explique les déséquilibres au niveau alimentaire. Thì sau khi nó đã sử dụng hết 3 nguyên tố và nó sử dụng cái khác rồi thì cái bước kế tiếp nó sẽ làm giống, tức là nó lấy nhiều phân tử này nó kết dính lại với nhau để trở thành một cái polysaccharide là đường đa chất đa tinh bột hay là tinh bột phức hợp. Nó tạo ra đường glucose, sucrose, mantose, fructose, vân vân. Le phénomène naturel se complexifie encore. Ils vont ajouter des choses différentes, puis de nouveau les mêmes éléments pour donner des molécules de polysaccharides telles que le glucose, le fructose, le saccharose, etc. Thì đó là các chất liệu tạo ra chất dinh dưỡng calorie thô đầu tiên. Vậy thì chúng ta có thể nhìn thấy từ đây, tức là từ những cái chất liệu căn bản của sự sống là nước, nó tạo ra vi sinh, rong, rêu, vi tảo, vi nấm. Rồi từ đó nó tạo ra những cái cây cỏ màu xanh. Và những cây cỏ này thì chúng ta cũng thấy nó rất rõ là nó có cái gì. Những cái cây cỏ này thì nó lại là cái cài đặt của tạo hóa rất là tuyệt vời. Bởi vì chúng ta thấy rằng ngay trong cấu trúc căn bản của cái tiếng Việt mình gọi là diệp lục tố, tiếng Anh nó gọi là chlorophyll. Thì la nature va complexifier les choses. Elle va, à partir des molécules simples, nous obtenons des molécules de plus en plus compliquées, et la nature aussi a préparé, je pourrais dire, la formation d'une molécule qui se trouve dans la nature, dans les plantes, dans les arbres, dans le règne végétal, qui est la molécule de chlorophylle. Căn bản của những cái chất liệu màu xanh này chúng ta đã thấy có cái vòng 6 là khả năng tạo ra chất tinh bột. Nó có vòng 5 với nitơ là khả năng tạo ra chất đạm, và nó có cái chuỗi kéo dài với nối đôi của carbon, đó là khả năng tạo ra chất béo. Vous voyez que de cette molécule de chlorophylle que nous voyons au tableau, il y a des possibilités de fabriquer des molécules différentes, des molécules d'amidon, des molécules de glucides, des molécules de lipides. Nó vũ trụ đã cài đặt sẵn cho nó để khả năng tạo ra chất bột, chất đạm, chất béo ngay trong cơ cấu hạ tầng căn bản. Donc voilà, c'est vraiment on peut dire que c'est la nature, hein, c'est un cadeau de la nature qui a fait de telle manière à ce que cette molécule de chlorophylle possède en elle toutes les possibilités de fabrication de lipides, de glucides et même de protéines. Lý do tại sao khi nó đi vào môi trường đất hay nước thuận lợi, nó sẽ tiếp tục phát triển, nó tạo ra những cái sản phẩm đó. Ngược lại, nếu nó không đi vào môi trường đất hay nước thuận lợi, nó đi vào trong bao tử của những con vật, thì tạo hóa cũng cho những con vật này có khả năng chuyển hóa những cái chất xơ, những chất cellulose này biến thành chất đường, chất đạm, chất béo trong cơ thể nó để cung cấp đời sống cho chính nó. Cette molécule de chlorophylle, si elle trouve un milieu favorable dans la nature, elle trouve l'eau, un sol favorable, propice au développement, elle va donner des molécules de lipides, de glucides, de protéines spécifiques au règne végétal.
Et si cette molécule de chlorophylle pénètre dans un organisme animal, hein, c'est le règne animal, ben, elle a aussi la possibilité de se transformer en d'autres protéines, d'autres lipides, d'autres glucides spécifiques au règne animal. Thì đó là cái nguyên tắc để hình thành, và chúng ta thấy rằng sau khi nó đã có nhiều phân tử chất bột kết dính lại với nhau trở thành một chất bột phức hợp rồi, thì nó bắt đầu nó đi tiếp tới cái gì? Lúc nãy là nó mới dùng 3 thôi, CHO, tức là carbon oxyhydro, thì nó đã tạo ra được cái chất tinh bột. Sau khi nó dùng cái giống, bây giờ bắt đầu cái khác kế tiếp là nó sẽ mượn nitơ vào nữa, và khi nó mời nitơ vào thì nó sẽ bắt đầu nó biến cái chất bột này thành ra cái chất đạm. Có nitơ vào rồi thì nó biến thành chất đạm. Donc vous voyez au tableau, si la molécule de chlorophylle avec seulement 3 éléments, le carbone, l'hydrogène et l'oxygène, peut synthétiser des molécules de féculents, et si elle ajoute un autre élément qui est l'azote, ben elle peut synthétiser des molécules de protéines. Thì bây giờ chúng ta thấy trong cái mô hình ở đây của chúng ta là đã có 2 chất liệu có calorie thôi, và nó đã sử dụng hết 4 nguyên tố căn bản C, H, O và N. Donc nous voyons qu'en utilisant rien que 3 éléments, il y a déjà fabrication d'un composant calorique, et en ajoutant encore l'azote dedans, elle a encore la possibilité de synthétiser d'autres composants solides encore plus caloriques. 4 chất liệu căn bản của vũ trụ là chất năng lượng, chất khí, chất lỏng và chất rắn rồi. Vậy thì nó vẫn còn thiếu một chất liệu có calorie thô, đó là chất béo. Do vậy nó không thể lấy thêm một cái nguyên tố nào, không thể tạo thêm một chất liệu nào hết. Đó là lý do tại sao nó phải kéo dài cái chuỗi carbon này ra và thêm nối đôi vào thì nó mới tạo thành cái chất béo thì chúng ta được. Donc de cette constatation des différentes énergies que nous trouvons dans la nature, d'abord en vibration, puis en gaz, puis en liquide, puis en solide, mais au niveau du solide, à partir de 4 éléments de base, hydrogène, oxygène, carbone et azote, ils ne peuvent que fabriquer que 3 composants caloriques, sauf les lipides. Et pour fabriquer les lipides, les molécules n'ont plus d'autres éléments pour en fabriquer, donc elles ont trouvé le moyen de se polymériser, de s'allonger pour fabriquer la molécule de lipides. Chúng ta thấy quá trình hình thành chất cellulose căn bản với quá trình hình thành các cái chất đạm, chất bột, chất béo đã có. Và đây là lý do tại sao mà ngày nay chúng ta thấy khi mình sử dụng chất bột, chất đường không đúng cách thì nó là cơ sở căn bản để tạo nên cái sự rối loạn chuyển hóa của chất béo, làm cho không những đường cao mà nó đưa đến mỡ cao trong máu, trong gan là như thế. Comment je vais vous tourner l'explication de ces molécules de lipides, de glucides et de protéines à haute calorie. Si l'utilisation de ces molécules par notre organisme n'est pas juste, adéquate, ces molécules vont se transformer mal transformées dans notre corps
et vont être stockés et ne vont pas être digérés ni assimilés, mais au contraire être stockés dans le corps, d'où un excès de glucides, un excès de lipides, un excès d'acides aminés dans le corps. Đó là con đường hình thành của vũ trụ tạo hóa để tạo ra từ thể khoáng sản đất đá cho đến cây cỏ, thực vật. Và chúng ta thấy ngay trong cái yếu tố căn bản của nó là cái tốt đẹp, cái mới nằm bên trong. Và đây là lý do tại sao khoáng sản, chúng ta thấy là đá, nó cũng vậy, bên ngoài nó xù xì, nó nhám nhúa, nhưng bên trong nó là những hòn ngọc. C'est ce chemin de synthèse ou de fabrication des différentes molécules est le même dans la nature au niveau de tous les règnes, que ce soit minéral, animal ou végétal. Pour revenir à ce chemin de fabrication, de synthèse des composés, nous voyons que tout ce qui est bon, tout ce qui est précieux se retrouve en profondeur à l'intérieur. Et tout ce qui est superflu, en trop, se retrouve à l'extérieur, dans les trois règnes. Cái chất kết tinh lại của những cái muối khoáng, thành ra người ta nói ngọc trong đá là như vậy. Tương tự như vậy, các quặng mỏ, đồng chì, sắt kẽm nó cũng nằm sâu ở bên trong lòng đất, và càng sâu bên trong cái trung tâm của cái quặng bao nhiêu thì nó càng tinh chất bấy nhiêu. Si nous observons le monde minéral, nous constatons la même chose. Ce qui est précieux se retrouve au centre d'une grosse masse d'impuretés, se retrouve enveloppé d'impuretés. Khi nó chuyển qua thế giới thực vật thì cũng vậy, những gì tinh hoa nhất trong đất, trong nước, trong không khí, môi trường sẽ được đưa vào chuyển hóa và nó giấu kỹ bên trong. Bên ngoài là những lớp màng bao, những lớp hàng rào bảo vệ. Thì tương tự như vậy khi c'est le même processus au niveau des autres mondes, végétal ou animal. Tout ce qui est quintessence se retrouve au centre, et tout ce qui est impureté se retrouve autour, à l'extérieur. Đi vào con người nó cũng thế. Vậy thì khi nó tương tác vào với con người thì cái nguyên tắc số 3 này nó sẽ ứng dụng như thế nào? Đó là lý do tại sao bậc giác ngộ nói là chúng ta động vật có mặt là từ cái tham sân si. Tham là gì? Và ai là cái nguồn gốc căn bản? Chính cái si mê là cái nhận thức không đúng đắn, tưởng giả làm thật, tưởng nó là tồn tại mãi mãi, thành ra mình mới đi thu gom tích lũy. Vì thì không dừng được, thành ra nó tạo ra cái tham. Mais c'est la même chose si nous appliquons ce que nous venons de voir au niveau de la formation énergétique et le principe numéro 3 en nous, nous allons voir que nous subissons aussi les mêmes lois. Par ignorance, nous allons accumuler, stocker, et par avidité, nous allons attirer encore davantage de choses vers nous et repousser ce qu'on n'aime pas. Ça a été. Khi mà mình không đạt được cái mình mong muốn thì nó sẽ sinh ra cái bất như ý, mình gọi là cái sân. Donc par ignorance, nous atterrons, nous accumulons, nous stockons, et plus nous stockons, plus nous allons encore accumuler, c'est l'avidité. Et quand nous n'obtenons pas ce que nous souhaitons, ce que nous aimons,
nous allons être agacés, courroucés, et nous devenons colériques, et c'est ce qu'on appelle l'aversion. Donc, ignorance, avidité, aversion. Và cứ như thế chúng ta lao mãi vào trong cái vòng luẩn quẩn của tham sân si. On tourne en rond avec notre ignorance, notre avidité et notre aversion. Với cái nguồn tội căn bản đầu tiên xuất phát là từ si mê, nhận thức không đúng đắn, không hiểu luật vũ trụ. Đấy. Donc l'origine du problème, c'est bien une compréhension erronée, une ignorance dès le départ. Ví dụ như quý vị thấy bây giờ một cái hoa này mình thấy nó đẹp. Nếu khi mình thấy cái hoa này đẹp và mình chỉ nhìn ngắm nó, trân quý nó, mình biết nó sẽ vô thường, sẽ tàn hoại trong thời gian gần. À la vue d'une belle fleur, si nous ne faisons que la contempler, elle est jolie, elle est belle, et que ça s'arrête là, ça veut dire que nous comprenons que elle va faner un jour et elle va subir l'impermanence. Nhưng mà nếu bây giờ mình tham quá, mình đang đi tìm, níu kéo nó, đi mong cầu, càng níu kéo nó bao nhiêu thì một cái lực mạnh nhất nó sẽ đi ngược lại với mình, phải không? Thành ra nếu chúng ta biết ứng dụng luật vũ trụ, tức là khi mình thích cái hoa này, mình đi tìm nó, mình đi kiếm nó thì mình sẽ được gặp nó. Nhưng mà khi mình tìm kiếm, mình gặp thấy nó rồi, mình phải biết dừng đúng mức, trân quý nó thì nó không sao. Còn nếu mình lại tiếp tục vượt quá cái giới hạn của cái lực hấp dẫn của cầu tử đó, mình càng thu gom, càng tích lũy, càng níu kéo nó thì một cái phản lực mạnh nhất sẽ đi ngược lại chiều của mình. Thành ra chúng ta thấy cái kế tiếp nó gọi là gì? Cầu bất đắc khổ. Đây là cái mình vi phạm luật vũ trụ. Si à la rencontre ou à la vue d'une belle fleur, si nous ne faisons que aller la contempler, l'observer, la chérir, et puis que ça s'arrête là, c'est que nous observons la loi de l'impermanence. Mais si nous sommes tellement attirés par sa beauté et que nous voulons l'accaparer, la posséder, nous allons bien sûr rencontrer une vive réaction de sa part, c'est-à-dire que nous allons être repoussés par cette fleur. Ce qui explique que notre souffrance, nous souffrons parce que nous n'obtenons pas ce que nous aimons. Cũng vậy, khi mình không thích một cái gì, mình biết mình giữ đúng cái giới hạn, bởi vì mình biết rằng tất cả các pháp không tồn tại với thời gian. Thành ra mình không cần tránh né, không cần sợ hãi thì nó sẽ không có phản ứng. Nhưng mà khi mà mình gặp nó, mình lại càng phản ứng bao nhiêu, càng tránh né bao nhiêu, lấy cái này mình đẩy nó ra, càng đẩy nó ra bao nhiêu thì một cái lực mạnh nhất ngược chiều nó đi về hướng mình. Thì cái chúng ta gọi là gì? Ghét của nào trời trao của đó, hay là oán tắng hội cổ. De la même manière, si nous n'aimons pas quelque chose, mais nous pouvons s'arrêter là, observer le fait que ça ne nous plaît pas, et puis ça s'arrête là. Mais si nous cherchons par tous les moyens de le repousser, nous allons pareil recevoir la réaction inverse, c'est-à-dire que nous allons recevoir l'objet que nous n'aimons pas. Donc, de là naît la souffrance. Nous recevons ce que nous ne souhaitons pas. Được đưa vào định luật của Newton, thấy không? Khi cái sự tương tác va chạm, cái tác động vào mạnh bao nhiêu thì cái phản lực lại mạnh bấy nhiêu. Ngược chiều cũng vậy, xuôi chiều cũng thế. Thành ra đây là những cái luật vũ trụ mà chúng ta không biết ứng dụng. Rồi kế tiếp. Si l'attraction est forte, la réaction est de même
de même force. Et inversement, si la répugnance est vive, l'attraction, la réaction inverse va être proportionnelle. Khi mà mình thích một cái gì mà mình cầm nắm sở hữu được trong tay, chúng ta tưởng là mình sẽ giữ mãi, nhưng mà không có gì tồn tại mãi, nó sẽ biến hoại, nó sẽ vô thường. Thành ra mình sẽ rất là khổ đau khi mình níu kéo, khi mình cố gắng ôm giữ nó. Và cái đó chúng ta gọi là gì? Ái biệt ly khổ. Toute attirance provoque de la souffrance, puisque nous ne pouvons pas posséder éternellement quelque chose ou quelqu'un, ou que ce soit matériel ou sentimental ou autre. Tout change, tout bouge, et nous ne pouvons pas non plus repousser éternellement quelque chose. Donc, toute séparation est souffrance, toute attirance est aussi souffrance. Những cái này là về cái nhận thức của con người sai lầm khi chúng ta không hiểu luật. Và cái điều này nó cũng đã được cài đặt sẵn trong một cái yếu tố nhỏ nhắn nhất là những nguyên tử. Chúng ta thấy cái hạt điện tích âm nằm bên ngoài, hạt điện tích dương nằm bên trong. Ý nói là gì? Khi chúng ta thích một cái gì, chúng ta muốn một cái gì thì chúng ta thủ, chúng ta kéo vào. Cái gì chúng ta không thích thì chúng ta đẩy ra. Cái gì mà chúng ta cho là tốt, là mới thì chúng ta gom nó vào, mà chúng ta cho là cũ, không thích chúng ta đẩy ra. Có thể cái này là cũ với mình nhưng mà nó là mới với người khác. Có thể cái này là mình thích nhưng mà người khác không thích. Ngược lại cái nữa là không thích với người khác nhưng thích với mình, thì nó vẫn theo cái luật này. C'est toujours la même loi de tripartite. Tout ce que on aime, on attire vers nous, et tout ce qu'on n'aime pas, on repousse. Mais le fait d'attirer vers nous, ça ne dure pas éternellement, et l'inverse pareil. Mais tout ce que nous n'aimons pas peut être un objet de désir pour quelqu'un d'autre, et inversement. Là mới là tốt thì mình gom vô, không tốt, không mới mình đẩy ra. Cái mình thích thì mình kéo vào, cái mình không thích mình đẩy ra. Thì từ đó nó có dẫn tới cái sự luân hồi lưu chuyển vì cái nhận thức sai lầm này. Tout ce que nous aimons, nous attirons vers nous, et tout ce que nous n'aimons pas, nous repoussons. Et c'est l'éternel éternelle cause et conséquence de ces phénomènes. Và cái gì cũng vậy, chúng ta hiểu luật vô thường là gì? Vô thường là thay đổi thời gian. Vậy bất cứ một cái gì muốn tồn tại, cái đó phải được nuôi dưỡng. Giống như cái sóng năng lượng này, nó có lên rồi xuống, dương rồi âm, thay đổi di chuyển liên tục không ngừng. Vậy thì các hạt vật chất khi nó được hình thành để tạo nên một nguyên tố cũng thế. Các nguyên tố này nó liên tục, nó di chuyển, nó tạo ra các cái sóng năng lượng xung quanh nó, các cái từ trường xung quanh nó. Thành ra khi mà chúng ta hiểu được cái nguyên tắc này thì chúng ta sẽ thấy rằng không có gì tồn tại mãi với thời gian. Mỗi một cái nó liên tục, nó thay đổi liên tục như vậy. Không hiểu được cái nguyên tắc này thì mình sẽ tạo ra những cái đau khổ, cái vướng mắc. Ta sẽ làm cho mình bị bi lụy, chúng ta sẽ làm cho mình bị dính mắc. Donc tout est éternel changement, constant changement, et si nous souhaitons qu'un phénomène perdure, nous devons le nourrir et non pas essayer de l'attirer ou de le repousser, puisque tout change, tout bouge. De cette ignorance des phénomènes, nous nous attachons à des choses, ou nous nous repoussons ce que nous n'aimons pas,
de cette ignorance, de cette incompréhension, nous nous attirons de la souffrance. Trở lại một lần nữa, cái vô thường là đổi thay, không có gì tồn tại mãi thời gian. Cái gì muốn tồn tại cái đó phải được nuôi dưỡng. Vậy thì cái sinh vật trong vũ trụ này, cái thực vật trong vũ trụ này muốn tồn tại cũng phải được nuôi dưỡng và phải được trao truyền từ thế hệ này qua thế hệ khác. Vậy thì đối với cái đất đá, chúng ta thấy cũng vậy, tốt đẹp nằm bên trong, cũ xấu nằm bên ngoài. Lấy ví dụ như chúng ta móc một cái mỏ vàng lên, phải không? Chúng ta làm thành ra cà rá, chúng ta làm thành ra các cái trang sức, rồi thời gian trôi qua nó cũng sẽ tan hủy, nó biến thành bụi, bụi nó bay vào trong đất và trái đất cứ tiếp tục ly tâm. Thì tương tự như vậy, đồng chì sắt kẽm mình móc nó ra, từ ở trong mình móc nó ra, mình sử dụng xong thời gian trôi qua nó cũng vô thường biến hoại, trở thành bụi nó bay vào trong đất. Và cứ thế mỗi cái nguyên tố nó sẽ có một cái tỷ trọng khác nhau và nó sẽ theo lực hấp dẫn, cái nào giống nhau nó hút lại với nhau, cái nào khác nhau nó đẩy ra nhau, trái đất tiếp tục quay ly tâm, tiếp tục tách biệt. Vậy thì hàng trăm ngàn năm sau, hàng triệu năm sau nó sẽ hình thành những cái quặng mỏ cát. Tương tự như vậy, nous observons l'exemple des minerais. Nous extrayons le minerai de la terre. Pour trouver le produit précieux de la terre, nous devons travailler beaucoup pour extraire la pureté au milieu d'un morceau de roche, pour le transformer par exemple en or, en matière précieuse, que nous utilisons un certain temps. Au bout d'un certain temps, cet objet précieux, ce produit va se désintégrer en poussière. Cette poussière va retourner à la terre. La terre, avec ses conditions de mouvement, centrifuge, centripète, d'attraction, de rejet et tout ça, elle va de nouveau fabriquer, sous certaines conditions, de nouveau l'or, ce minerai précieux, et éternellement il va y avoir changement. Rien ne dure. Si nous ne comprenons pas cette loi de la nature, de l'impermanence, du changement, nous allons éternellement souffrir. Vật thì chúng ta cũng thấy như thế, phải không? Thế giới thực vật nó tạo ra chất dinh dưỡng từ rác rưới, từ phân, rồi nó tạo ra rau củ quả trái hạt, rau củ quả trái hạt rụng xuống tan hủy, phân hoại, rồi nó cũng sẽ trở về với đất nước, nó trở về chất cứng, chất lỏng. Hay là nếu chúng ta nhìn một cái khía cạnh khác, tức là cái cây này nó chết thì nó lại tiếp tục nó sinh ra cái cây khác, từ cái hạt nó sinh ra cái cây, từ cái cây nó sinh ra cái quả, từ cái quả nó lại tiếp tục có cái hạt, và cứ thế nó liên tục nó thay đổi, gọi là quá trình sinh sản hay là chuyển tiếp, truyền giống. C'est la même chose pour le règne végétal. Il y a éternel changement. Il y a la graine qui pousse, qui donne un arbre ou un arbuste, qui donne des fruits ou des légumes. Ces fruits vont être consommés ou vont tomber à la terre. Ils vont être transformés et puis nourrir la terre, et de nouveau la terre va nourrir la graine, la plante, et donner des feuilles et des fruits pour être consommés, transformés. Même si nous prenons un arbre qui tombe dans la nature, mais cet arbre aussi, selon un cycle différent de la formation des fruits et des feuilles, mais cet arbre va aussi se désintégrer, va se détruire pour donner de l'humus, enrichir la terre, et la terre va nourrir soit les rejets,
soit la graine une graine en provenance de cette plante, et nous allons avoir le même cycle de formation et de transformation. Thực vật thì nó bắt đầu cũng từ cái khoáng sản này, cũng cái dương ở trong, cái âm ở ngoài. Vậy thì hầu hết thực vật nó sinh sản bằng vô tính, cắm một nhánh, một cành, một lá, một phần nào đó chúng nó sống. Khi nó muốn sinh sản hữu tính âm dương lưỡng cực thì nó phải đi tiếp một cái nữa ngược lại với cái chàng này, với cái ban đầu. Thành ra chúng ta thấy những cái hoa, cái nhị cái nó sẽ nằm ở đâu? Nhị cái nó sẽ nằm chính giữa, và những cái nhị đực nó nằm xung quanh. Thành ra bụi phấn nó sẽ rớt từ xung quanh xuống ở chính giữa. Rồi, vậy thì khi mà donc, dans le monde végétal, la survie de l'espèce, hein, donc tout ce changement, en fait, c'est pour la survie de l'espèce. Et dans ce monde végétal, la survie peut être réalisée par des marcotages, par une multiplication végétative à partir des racines, des feuilles, des branches, mais la survie de l'espèce peut aussi être prolongée, être formée à partir de la pollinisation. Et la pollinisation, c'est l'élément femelle se trouve à l'intérieur, au milieu, et l'élément masculin, je dirais, l'élément mâle se trouve à l'extérieur, autour, pour aller ensemencer à l'intérieur au niveau de l'élément femelle. Cao cấp hơn, tiến hóa hơn, cầu kỳ, rắc rối, phức tạp hơn thì nó phải như thế nào? Cũng vậy, chúng ta thấy tất cả động vật cũng xuất phát từ cái vật chất căn bản là những nguyên tử, nguyên tố này. Thành ra khi mà cái giai đoạn đầu của truyền giống của động vật thì chúng ta thấy cái gì? Âm vật nằm ngoài, dương vật nằm trong, phải không? Sau khi giao phối xong thì nó phóng tinh trùng, thì như vậy chúng ta thấy tinh trùng là dương, nó cũng nằm ở bên trong lòng của âm đạo là âm. Sau đó thì nó đi tới tiếp một cái giai đoạn kế tiếp là những con tinh trùng dương này sẽ bao bọc xung quanh cái trứng. Chúng ta thấy hàng triệu con tinh trùng nó di chuyển tới và nó bao bọc xung quanh cái trứng. Vậy thì dương nằm ngoài âm. Nếu mà dương nằm ở bên ngoài âm mà nếu nó dừng ngang đây thì nó sẽ chưa có sự tái sanh hoàn thiện. Thấy chưa? Và sau một cái giai đoạn kế tiếp nữa thì chỉ cần một cái dương, tức là một con tinh trùng này thôi, chui lọt vào bên trong cái trứng, tức là một cái dương chui vào bên trong cái trứng thì ngay lập tức nó rụt đuôi và nó bị khóa kín chặt ở bên trong này để tạo thành ra một cái trứng thụ tinh. Và đó là lý do tại sao chúng ta thấy nó trở về hoàn nguyên. Đầu tiên thì dương nằm trong, âm nằm ngoài. Bước kế tiếp là âm nằm trong, dương nằm ngoài. Không? Đó là hàng nghìn, hàng triệu con tinh trùng bao xung quanh một cái trứng. Nhưng nếu nó dừng ngang đó thì nó chưa có sự tái sanh hoàn thiện. Cho đến bước thứ ba là con gì? Một con tinh trùng chui lọt vào trong trứng, tức là cái dương lại chui vào trong chính giữa cái âm bao xung quanh, thì ngay lập tức nó kết thúc cái chu kỳ của nó, trở về hoàn nguyên. Thành ra nó sẽ bắt đầu dừng ở đó và sự tái sanh, sự thụ tinh bắt đầu. C'est la même chose dans le monde animal. Nous voyons au tableau, au départ, c'est l'élément positif qui se trouve au centre et l'élément négatif à l'extérieur. Puis il y a rencontre, fécondation. Mais au niveau de la fécondation, dans le règne animal, nous avons l'élément
femelle, qui est donc ici l'ovule, elle se trouve à l'intérieur, au centre, et l'élément mâle, représenté par les spermatozoïdes, se trouve à l'extérieur tout autour. Ça, c'est la deuxième étape. Mais si cette étape s'arrête à ce niveau-là, il n'y a pas de survie de l'espèce. Il n'y a pas de formation de cellules qui vivables, qui se développent. Donc il faut une troisième étape où un des spermatozoïdes, un des éléments mâles, arrive à pénétrer à l'intérieur de l'ovule et se retrouve enfermé dans l'ovule pour qu'il y a conception, il y a formation d'une cellule à partir de la rencontre de deux cellules. Mais à ce niveau-là, troisième étape où le spermatozoïde se retrouve enfermé à l'intérieur, nous allons revenir à l'origine, c'est-à-dire à la première étape où l'élément mâle se retrouve au centre du phénomène. Quá trình phát triển của các loại động vật, tức là có giao phối, có đực và cái, có dương và âm, và cứ như thế sau đó thì nó bắt đầu nó sinh ra lượng tính, nó tách ra nhiễm sắc thể, rồi nó phân hai, nhân rộng lên, tách nhiễm sắc thể, phân hai, rồi nó nhân rộng lên. Thì đó là quá trình phát triển. Bây giờ chúng ta thấy đó là cái hình thức bên ngoài. Bây giờ donc suite à la fécondation, il y a multiplication, développement des cellules qui vont se spécialiser. Là, c'est au niveau extérieur, ce qui se passe à l'extérieur. Mais nous allons voir un peu plus en détail à l'intérieur. Đi đến cái cụ thể vào bên trong để mình nhìn thấy rõ hơn. Dạ, thầy cứ nói tiếp. Con người chúng ta thì nó gồm có gì? Nó gồm có không phải chỉ có trứng và tinh trùng. Nó không phải chỉ có trứng và tinh trùng dương và âm. Nó còn phải có một cái yếu tố nữa, tức là nó phải có cái phần thứ ba là thân trung ấm. Thân trung ấm nó giống y chang như cái nguồn cội của vũ trụ là gì? Hạt điện tích dương, hạt điện tích âm, phải có hạt trung tính nữa. Vậy thì cái bước kế tiếp của chúng ta ở đây là làm sao để thấy được cái hạt trung tính ở đây là gì? Tức là cái thân trung ấm. Thân trung ấm không mang giới tính. Thành ra khi mà quá trình giao phối, nếu như cái động vật cái mà có năng lượng mạnh hơn thì nó sẽ theo luật bảo toàn năng lượng, nó chiêu cảm cái thân trung ấm có điện tích dương mạnh hơn. Đó là lý do tại sao người con trai sẽ dính với người mẹ, hay là cái con đực nó sẽ dính với cái con cái. Ngược lại, trong lúc giao hợp giao phối mà cái năng lượng dương mạnh hơn thì nó sẽ chiêu cảm cái thân trung ấm có cái từ trường âm hơn. Đó là lý do tại sao con gái nó dính với cha nhiều hơn. Thì đây là đến gần thế kỷ 18 những nhà triết học phương Tây người ta mới thấy cái mối quan hệ này, nhưng mà bậc giác ngộ đã chỉ cho chúng ta từ thế kỷ thứ 6 trước công nguyên, tức là 23 thế kỷ trước, bậc giác ngộ đã chỉ cho chúng ta cái mối quan hệ này rồi. Donc de cette rencontre entre deux éléments, mâle et femelle, l'entité, les cellules se développent, mais l'entité n'est pas viable s'il n'y a pas un troisième élément. Et ce troisième élément, c'est le corps, l'existence d'un élément intermédiaire. Et ce corps intermédiaire, si au moment de la fécondation, l'élément femelle a une énergie très forte, l'élément intermédiaire va être attiré par l'élément femelle à forte énergie. Cet élément intermédiaire va être de signe opposé. Plus
l'élément femelle est fort, plus elle va attirer l'élément intermédiaire fort de signes opposés positifs. Ce qui explique que l'arrivée, l'existence de l'élément d'un garçon peut exister si la mère arrive à attirer de façon très forte l'élément positif vers elle. Ce sera la naissance, la formation d'un garçon, d'un mâle. Et c'est ce qui se passe au niveau inverse, c'est-à-dire qu'au moment de la fécondation, de la conception, si l'élément mâle positif du père est très fort, son énergie forte va attirer l'élément intermédiaire de signes opposés et ce sera la formation d'un fœtus femelle. Ce sera une fille. Ce qui explique, ceci est expliqué par l'éveillé, notre éveillé, le Bouddha, depuis plus de 23 siècles, alors que en psychologie moderne, nous venons que de découvrir ou d'en parler que seulement depuis le XVIIIe siècle, en expliquant que les garçons sont normalement attirés par la mère et les filles sont attirées par le père, ou l'inverse. C'est le père qui attire l'arrivée de ses filles et la mère qui attire l'arrivée de ses fils. Khi mà nó bắt đầu nó có sự phối hợp của tinh trùng, của trứng đúng lúc thì nó mới đủ cái năng lượng chiêu cảm cái thân trùng ấm vào. Và đó là lý do tại sao chúng ta thấy ngày nay cũng vậy, khi mình làm dùng nó, mình dùng cái thụ tinh trong ống nghiệm thì chúng ta không có được cái sức chiêu cảm, cái sự cộng hưởng mạnh mẽ, thành ra sự hình thành cái thụ tinh trong ống nghiệm nó rất khó so với thụ tinh trực tiếp là như vậy. La fécondation doit se passer à un moment particulier, propice, où l'énergie est concentrée pour la formation du nouvel être. C'est l'énergie de la nature de l'univers à ce moment-là. On peut parler de lumière, d'étincelles divine, si vous voulez, qui est très fort à ce moment-là pour la formation d'un nouvel être. C'est ce qui explique aussi la difficulté des fécondations in vitro, où nous n'avons pas la coopération de l'énergie de l'univers. Đã thụ thai rồi, tại sao đối với con người ta không để thai kỳ là một mà ta lại phân nó ra làm 3, và mỗi cái thai kỳ là 3 tháng 3 ngày. Và nếu như trong cái thai kỳ người mẹ mà không cung cấp đủ cho cái thai nhi đầy đủ 3 cái chất liệu là chất bột, chất đạm, chất béo thì thai nhi này sẽ bị đào thải, tức là bị sảy thai. Une fois la fécondation faite, il y a formation d'un nouvel être, d'un embryon d'abord. Ce nouvel être va subir un développement, mais son développement va être aussi divisé en 3 parties, en 3 étapes. Nếu như người mẹ không cung cấp đủ, đặc biệt là ở cái thai kỳ thứ 2, thai kỳ chính giữa, thì đứa trẻ này nó sẽ bị gì? Nó sẽ bị quái thai, bởi vì nó khiếm khuyết. Đây là giai đoạn phát triển mạnh nhất, nhanh nhất, phát triển cái cơ sở hạ tầng bộ phận xương khớp ở bên trong của chúng ta. Donc, ces 3 étapes de développement, enfin, ces 3 étapes, oui, de développement du fœtus vont dépendre de la nutrition
de la maman, que la maman apporte à son futur bébé. Et la phase du milieu, la deuxième étape, sur les 3 étapes de 3 mois, est primordiale, est importante parce que c'est le moment où le futur bébé, l'embryon, se développe de façon importante. Cuối của thai kỳ thứ 2, tháng thứ 5 đến tháng thứ 6, đó là những cái giai đoạn rất quan trọng để phát triển cái cơ sở hạ tầng bên trong. Nếu người mẹ không cung cấp đủ thì một là bị sảy thai, hai là bị biến dạng, tức là bị quái thai. Donc sur les 3 étapes, nous venons de voir, c'est l'étape du milieu qui va être primordiale et qui va dépendre de la nutrition de la maman et de la maman vers le bébé. Si cette nutrition est déséquilibrée ou est mauvaise, le développement va subir, le développement de l'enfant va subir des conséquences. Nếu một đứa bé được người mẹ nuôi dưỡng rất đầy đủ chất bột, chất đạm và chất béo trong cả 2 thai kỳ 6 tháng đầu tiên, nhưng mà vì một lý do nào đó đứa bé này được sinh ra, tức là ra khỏi cái tử cung của người mẹ khi nó chưa được 7 tháng, thì đứa bé này cũng bị vũ trụ đào thải như thường, thì nó không tuân thủ luật vũ trụ căn bản nhất. Supposons que du 2e mois au 6e mois, l'enfant est bien nourri par la maman, qui a une alimentation équilibrée, mais pour une raison ou une autre, l'enfant naît avant terme, c'est-à-dire avant 7 mois, le 7e mois, il ne reçoit pas non plus tous les facteurs, tous les éléments nécessaires à son développement. Ngược lại, một đứa bé mà nó chỉ bị khiếm khuyết một phần nhỏ thôi, nhưng mà nó sinh ra tháng thứ 7, thứ 8 hay thứ 9 thì nó vẫn sống, nhưng mà nó không được trọn vẹn đầy đủ là thôi. Còn ngược lại, một đứa bé mà được nuôi dưỡng rất đầy đủ 3 chất liệu này 6 tháng đầu trong thai kỳ, nhưng mà nó ra khỏi bào thai sớm quá, nó vẫn bị vũ trụ đào thải như thường. Để chúng ta thấy rằng cái luật vũ trụ này rất quan trọng, từ cái sự hình thành con người cho đến vũ trụ vạn pháp. Đó là lý do tại sao mà chúng. Donc ce futur bébé, s'il reçoit des éléments nutritifs de façon adéquate, mais qu'il est né avant terme, avant les 7 mois, il est aussi éliminé par la nature, parce qu'il lui manque les 3 étapes importantes. Mais inversement, si le fœtus reçoit, pour une raison quelconque, s'il lui manque un peu au niveau de l'alimentation, mais qu'il naît à terme, c'est-à-dire à partir du 8e mois, il peut survivre avec bien sûr quelques faiblesses, mais il a suivi, il a pu survivre à différentes étapes, les 3 étapes dont nous parlons. Cái con người ta được chia ra làm 3 phần. Con người ta trong sinh vật học, trong giải phẫu học, người ta chia con người ta làm 3 phần: đầu, mình và tay chân. Mỗi một phần được chia làm 3 phần, bởi vì ngay cả từng ngón tay, từng ngón chân của chúng ta nó cũng có 3 đốt, tức là nó được tạo căn bản từ trong phôi thai, từ trong thai vào theo cái nguyên tắc căn bản của vũ trụ. Và đó cũng là lý do tại sao. Donc notre corps est aussi formé
par trois étapes, trois niveaux. Il subit aussi la formation des trois étapes au niveau de la mère et au niveau donc, de notre constitution. Nous avons à chaque niveau trois parties, que ce soit au niveau des os, des articulations, au niveau de la tête, du buste, des membres inférieurs ou supérieurs. Nous avons aussi trois parties. Phải nói rằng tạo hóa tạo ra ba phần. Phần thứ nhất là phần vô tình là đất đá, phần thứ hai là thực vật là cây cỏ, và phần thứ ba là động vật. Và toàn thể thế giới này được chia làm ba thế giới là dục giới, sắc giới và vô sắc giới. Nous sommes fabriqués comme dans les autres règnes, le règne minéral, le règne végétal, donc le règne animal dont nous faisons partie, par la loi du chiffre 3. C'est-à-dire nous devons suivre ce principe numéro 3. Ça c'est le monde visible, je dirais. Mais dans le monde invisible, dans le monde des sens, il y a aussi trois mondes. Il y a le monde des sens, le monde Satsui, c'est le monde des formes, oui, et le monde sans forme. Bậc giác ngộ này thông thường ở trên cảnh giới của sắc giới, nhưng mà các ngài không thành bậc chánh giác giải thoát giác ngộ hoàn toàn ở đây, mà trở về cảnh giới dục giới căn bản nhất, rồi thể hiện với một con người bình thường nhất, sau đó buông bỏ và đi tìm học ở cảnh giới sắc giới, và cuối cùng tầm tùng ở cảnh giới vô sắc giới. Nhưng mà càng hướng ngoại tìm cầu, càng dựa dẫn bên ngoài thì càng không thành công, để rồi cuối cùng các ngài phải trở về lại cảnh giới căn bản nhất ở dục giới này, và quay vào bên trong của tự thân mình, thanh lọc thân và tâm, chuyển hóa thân và tâm ngay bên trong tự chính mình, thì cuối cùng sẽ được giải thoát và giác ngộ hoàn toàn. Nous, les êtres humains, nous sommes nés dans le monde des sens, mais comme nous sommes avides peut-être d'aller chercher plus loin, plus haut, plus fort, dans le monde des formes et des non-formes, ce qui explique les êtres qui se sont qui sont partis dans ces deux mondes-là n'arrivent pas à se purifier, à se transformer. Donc ils sont obligés de revenir en arrière, de revenir vers le monde des sens. Ils reviennent s'incarner dans le monde des sens pour pouvoir se purifier, se transformer et se nettoyer. Cũng như những bài học xương máu kinh nghiệm mà các ngài đã vượt qua, để rồi trao truyền lại cho chúng ta. Bởi vậy hãy quay trở về với mình vào bên trong. Tất cả những gì tạo hóa đều cài đặt cho mình, mà chúng ta không chịu nhắc nhở và không chịu thực hành. Cái gì chân như nhất, tĩnh lặng nhất, trong sáng nhất vẫn nằm ở trung tâm. Kế đó là những gì tốt đẹp nhất. Thì đây là cái nguyên tắc mà nó được cài đặt sẵn, và bậc giác ngộ cũng đã thể hiện qua để nhắc nhở cho chúng ta. Vậy thì hãy trở về với cái bên trong mình và tự thanh lọc mình, thì mình sẽ trở thành một người hoàn toàn giác ngộ giải thoát ngay bây giờ và ở đây, chứ không cần phải chạy ra bên ngoài tìm cầu, không cần phải đi xa, đi cao đó hết cả. Đó là lý do tại sao chúng ta phải hiểu cái nguyên tắc này vậy.
tous ces êtres nous ont laissé leur expérience, leur précieuse expérience, comme quoi nous n'avons pas besoin d'aller chercher ailleurs, dans différents mondes, mais nous devons plutôt revenir vers nous-mêmes pour nous comprendre, pour comprendre notre fonctionnement, pour comprendre ce qu'il y a à nettoyer, à purifier et à transformer. Pour un jour trouver la libération et l'éveil. Et ce jour peut être démarré aujourd'hui, maintenant et ici. Donc nous allons maintenant aller dans la nature, travailler physiquement, corporellement, et nous continuons notre enseignement ce soir.